Chào mừng đến với kênh Kiến thức sức khỏe, thay đổi cuộc sống bằng cách giúp lan tỏa giá trị tích cực đến với cộng đồng. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu thời điểm tốt nhất để uống mật ong và cẩn trọng với thói quen bẻ cổ, lắc cổ kêu răng rắc. Các bạn thấy hữu ích thì cho mình một lượt thích và một lượt đăng ký kênh nhé. Nhiều người sử dụng mật ong thường xuyên vì những lợi ích cho sức khỏe. Tuy nhiên, không phải ai cũng biết nên uống mật ong vào thời điểm nào là tốt nhất. Mật ong là thực phẩm giàu dinh dưỡng có chứa vitamin, khoáng chất, chất chống oxy hóa và enzyme giúp tăng cường hệ thống miễn dịch và cung cấp năng lượng cho cơ thể. Nó chứa đường tự nhiên cung cấp năng lượng tức thời cho cơ thể với chỉ số đường huyết thấp, đồng thời giúp tiêu hóa bằng cách cung cấp prebiotic nuôi dưỡng vi khuẩn có lợi trong ruột. Ngoài ra, mật ong có đặc tính chống viêm có thể giúp giảm viêm trong cơ thể. Nhiều người sử dụng mật ong để điều trị cảm lạnh, ho và đau họng. Mật ong là thực phẩm giàu chất dinh dưỡng có đặc tính tăng cường sức khỏe đáng kể và có thể được sử dụng theo nhiều cách khác nhau. Mật ong chứa flavonoid chống viêm và chất chống oxy hóa có thể có tác dụng có lợi cho sức khỏe. Có nhiều loại mật ong như hoa nhãn, bạc hà, hạt dẻ, hoa dại, mật ong cam, nhưng câu hỏi loại nào là tốt nhất không đơn giản vì các loại mật ong khác nhau về hương vị, mùi thơm và đặc tính dinh dưỡng. Không có thời điểm cụ thể nào là tốt nhất để uống mật ong, thực tế điều này phụ thuộc vào mục đích sử dụng của mỗi người. Uống đúng thời điểm, nó giúp tăng lợi ích. Sau đây là thời điểm tốt để uống mật ong. Thời điểm thứ nhất, sáng sớm khi bụng đói. Thời điểm thứ nhất, sáng sớm khi bụng đói. Nếu muốn tăng cường năng lượng thì uống vào buổi sáng khi bụng đói là lý tưởng nhất. Uống nước ấm với mật ong khi bụng đói vào buổi sáng sẽ thúc đẩy quá trình trao đổi chất và tiêu hóa. Nó cũng sẽ kích thích các enzyme tiêu hóa trong dạ dày và cung cấp cho cơ thể một nguồn năng lượng tức thời mà không cần phải chờ thức ăn tiêu hóa trước. Thời điểm thứ hai trong bữa ăn. Thời điểm thứ hai trong bữa ăn. Nếu tìm kiếm lợi ích tiêu hóa thì dùng mật ong trong bữa ăn có thể có lợi vì nó giúp phân hủy thức ăn nhanh hơn và hiệu quả hơn. Thời điểm thứ ba giữa các bữa ăn. Thời điểm thứ ba giữa các bữa ăn, dùng mật ong như một món ăn nhẹ hoặc thêm vào sữa chua, ngũ cốc hoặc các thực phẩm khác để tạo nên vị ngọt tự nhiên và giàu chất dinh dưỡng cần thiết cho sức khỏe tổng thể. Thời điểm thứ tư trước khi tập luyện. Thời điểm thứ tư trước khi tập luyện, uống nước ấm với mật ong trước khi tập luyện có thể cung cấp năng lượng tăng cường vì mật ong có đường tự nhiên. Nó cũng giúp chữa lành cơ và ngăn ngừa mất nước ở những người tập thể dục. Thời điểm thứ năm trước khi đi ngủ. Thời điểm thứ năm trước khi đi ngủ, có thể uống mật ong với nước ấm trước khi đi ngủ. Điều này sẽ giúp cải thiện mức năng lượng tổng thể, thư giãn tâm trí và thúc đẩy giấc ngủ ngon hơn. Muốn tăng cường lợi ích chống viêm thì uống vào buổi tối trước khi đi ngủ có thể hữu ích. Tốt nhất là duy trì một lịch trình nhất quán để có lợi ích tối đa. Uống mật ong vào cùng một thời điểm đều đặn mỗi ngày là cách tốt nhất để cơ thể điều chỉnh. Lưu ý, không nên lạm dụng vì quá nhiều có thể gây ra các vấn đề về tiêu hóa hoặc dẫn đến tăng cân do hàm lượng đường cao. Khuyến nghị chung là 1 thìa cà phê mỗi ngày hoặc tối đa 3 thìa canh mỗi ngày giúp tăng cường hệ thống miễn dịch. Thận trọng khi sử dụng mật ong. Thận trọng khi sử dụng mật ong, nên đọc kỹ nhãn mác trước khi mua để chọn được sản phẩm tốt và lành mạnh. Tránh dùng liều cao mật ong vì nó có thể gây buồn nôn, nôn mửa và đôi khi là tiêu chảy. Mật ong chứa một lượng fructose dư thừa có thể dẫn đến việc hấp thụ fructose không đầy đủ dẫn đến tiêu chảy. Do tính axit, mật ong có thể làm mòn men răng nếu giữ trong miệng trong thời gian dài. Mật ong khi đun sôi có thể gây ra những thay đổi hóa học có hại. Không đun sôi hoặc trộn mật ong với nước sôi nóng hoặc sữa. Tránh dùng mật ong nếu bị dị ứng hoặc quá mẫn cảm với mật ong, các thành phần của mật ong hoặc các chất gây dị ứng khác liên quan đến ong. Mật ong có thể chứa C, botulin và creatine có thể gây hại cho trẻ nhỏ, phụ nữ mang thai và thai nhi đang phát triển. Do đó, nên tham khảo ý kiến bác sĩ trước khi dùng nếu đang cho con bú hoặc trong thời kỳ mang thai. Mật ong chứa các loại đường như glucose và fructose có thể làm tăng lượng đường trong máu nếu tiêu thụ ở liều cao. Vì vậy, người bệnh đái tháo đường thường được khuyên nên theo dõi lượng đường trong máu hoặc tham khảo ý kiến bác sĩ nếu muốn dùng mật ong. Ngoài ra, những người có bệnh lý như bệnh tim nên hỏi ý kiến bác sĩ về việc tiêu thụ mật ong mỗi ngày.
Mật ong có thể làm giảm huyết áp, vì vậy nên theo dõi huyết áp thường xuyên nếu dùng mật ong cùng với thuốc huyết áp. Phần 2. Cẩn trọng với thói quen bẻ cổ, lắc cổ kêu răng rắc. Phần 2. Cẩn trọng với thói quen bẻ cổ, lắc cổ kêu răng rắc. Mỗi khi thấy mỏi cổ vai gáy, nhiều người thường có thói quen bẻ cổ, lắc cổ kêu lắc rắc. Thói quen này tưởng chừng như vô hại nhưng lại tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây bệnh cơ xương khớp, đột quỵ, giảm tuổi thọ xương khớp vì thói quen lắc, bẻ cổ. Đau mỏi vai gáy thường gặp ở nhóm người có lối sống ít vận động, làm công việc văn phòng, người lớn tuổi, cơ địa béo phì, có các vấn đề tâm lý, căng thẳng, trầm cảm, mất ngủ, sức khỏe kém, từng bị chấn thương vùng vai gáy, làm việc nặng, thường xuyên sử dụng các công cụ rung như máy khoan cũng gây đau mỏi. Nhiều người có thói quen bẻ xương khớp trị bệnh cột sống, cổ vai gáy có tiếng kêu rắc rắc. Tuy nhiên, nếu tự ý áp dụng phương pháp lặp đi lặp lại nhiều lần sẽ khiến dây chằng bao khớp xung quanh bị yếu, có thể dẫn đến hư khớp. Việc tự ý bẻ xương khớp như khớp ngón tay, cột sống, khớp cổ là một trong những thói quen xấu làm giảm tuổi thọ của xương khớp. Điều này khiến cho các khớp ngày càng to lên, đồng thời có thể gây ra những tổn thương như bong gân, giãn dây chằng, trật khớp, làm sụn khớp nhanh bào mòn và đẩy nhanh quá trình lão hóa. Nếu thực hiện các động tác chữa bệnh theo phương pháp trên không phải là bác sĩ chuyên khoa, được đào tạo bài bản thì sẽ rất nguy hiểm, ảnh hưởng tới sự an toàn và sức khỏe, thậm chí là tính mạng của người bệnh. Vì vậy, khi gặp các vấn đề về xương khớp cần điều trị, người bệnh nên tìm đến các cơ sở y tế uy tín để được khám và điều trị phù hợp. Nguyên nhân dẫn đến tình trạng đau cổ vai gáy thường gặp là cơ vùng cổ bị căng cứng. Đây là tình trạng phổ biến nhất dẫn đến đau cổ kéo xuống vai và gáy. Tình trạng này xuất hiện khi bạn ngồi sai tư thế hoặc ngồi một kiểu dáng quá lâu. Đặc biệt đối với những người làm việc văn phòng, thường phải ngồi nhiều trước máy tính cùng một tư thế sẽ rất dễ gặp phải hiện tượng này. Nằm ngủ sai tư thế khiến ngày hôm sau thức dậy cơ cổ bị căng cứng và đau nhức khó cử động sinh hoạt. Tập thể dục hoặc lao động quá mức mà không có bố trí thời gian giãn cơ hợp lý để giảm căng cứng các nhóm cơ. Tự bẻ cổ hoặc xoay khớp cổ để giảm cảm giác đau nhức, nhưng thật ra hành động này chỉ làm tăng nguy cơ đau cổ vai gáy mà không có tác dụng giãn cơ hay giảm đau. Cách chữa đau cổ vai gáy hiệu quả. Cách chữa đau cổ vai gáy hiệu quả. Đau cổ vai gáy là tình trạng các cơn đau xuất hiện khi các cơ vùng vai gáy bị co cứng hoặc hành động quay cổ và đầu thường xuyên. Các cơn đau thường diễn ra vào buổi sáng khi vừa ngủ dậy. Đây là tình trạng liên quan đến hệ thống cơ xương khớp, các mạch máu ở vùng vai gáy. Hầu hết các trường hợp đau cổ vai gáy có thể cải thiện hiệu quả nếu được phát hiện, chẩn đoán kịp thời và áp dụng phương pháp điều trị phù hợp. Tuy nhiên, tình trạng này cũng có nguy cơ dẫn đến tàn tật vĩnh viễn nếu triệu chứng kéo dài hoặc tiến triển nghiêm trọng. Ngoài ra, trong một số trường hợp, nhức mỏi cổ vai gáy dai dẳng còn có thể là dấu hiệu cảnh báo các bệnh ung thư liên quan, điển hình như ung thư phổi. Do đó, ngay khi nhận thấy dấu hiệu đau nhức bất thường, người bệnh nên chủ động liên hệ sớm với bác sĩ để được điều trị kịp thời. Việc điều trị đau cổ vai gáy có nhiều phương pháp, tùy từng cá nhân có những lựa chọn phù hợp, có thể sử dụng thuốc giảm đau, giãn cơ hoặc điều trị bằng y học cổ truyền vô cùng hiệu quả. Với phương pháp y học cổ truyền thường được dùng để điều trị đau cổ vai gáy là châm cứu giúp giãn cơ, giảm cảm giác đau mỏi, thúc đẩy quá trình tuần hoàn máu, đả thông kinh lạc bị ứ trệ giúp cơ thể thoải mái, cân bằng âm dương trong cơ thể giúp điều hòa cả về thể chất và tinh thần. Cũng có thể dùng phương pháp xoa bóp bấm huyệt, tác động trực tiếp lên da, cơ, mạch máu nhằm đả thông kinh mạch, lưu thông khí huyết, giảm đau nhức và đẩy lùi hàng phong thấp, giúp cơ thể dễ chịu và thư giãn ngay sau khi trị liệu. Xoa bóp bấm huyệt mang đến hiệu quả cao, ít rủi ro và ngay sau khi điều trị từng buổi đã có những cải thiện rõ rệt. Tuy nhiên, các trường hợp cơn đau dữ dội và kéo dài cần có sự chỉ định của các bác sĩ chuyên môn và kỹ thuật cao tránh nguy hại đến sức khỏe. Để phòng ngừa tình trạng này đau cổ vai gáy, chúng ta cần thay đổi thói quen sinh hoạt hàng ngày để không ảnh hưởng đến cột sống cổ. Thường xuyên vận động, tránh ngồi làm việc liên tục trong thời gian dài, đặc biệt là làm việc với máy tính, laptop, iPad, điện thoại. Cần tập thể dục như đi bộ, bơi lội, đạp xe, đá bóng giúp lưu thông khí huyết trong cơ thể và tốt cho xương khớp. Ngoài ra, ăn uống đầy đủ dinh dưỡng như sắt, canxi, vitamin A, C, tăng cường các nhóm thực phẩm chứa axit béo omega 3, trứng, các loại rau củ quả, ngũ cốc, nước trà xanh và nhiều loại thực phẩm khác.
Video đến đây là hết rồi, cảm ơn các bạn đã xem hết video. Các bạn hãy cho mình một lượt thích và đăng ký kênh để khi nào có video mới các bạn sẽ là người nhận được video đầu tiên nhé. Các bạn hãy chia sẻ video cho những người mà các bạn quan tâm nhé. Kiến thức sức khỏe xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Chúc các bạn có thật nhiều sức khỏe và hạnh phúc.